Chào mọi người nha. Hôm nay được nhận được cái bình này. Trong cái tình trạng thấy khách bảo là cắm nó bộp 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 bộp. Cái loại này bộp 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 thì khả năng là nó cháy mạch đen xì rồi, hoặc là cháy rotor nha. Để mình tháo ra xem nó bị làm sao các bạn này. Đây mấy cái ốc này nó nằm bên dưới này nhá. Đây mình bóc mấy cái tấm mút đệm chống rung này đi, là mình sẽ nhìn thấy ốc nha, thì mình tháo ra nha. Cái con này nó cũng nắm bệnh lắm. Đây mình thấy có hiện tượng có nước này, khả năng là lồm ẩm nó ướt, cắm nó cháy mất này. Ốc này nó vẫn còn han, là vẫn còn đọng nước nguyên ở trên này. Con này mà cháy motor thì mình bỏ nhá. Tay motor thì nhiều khi nó phải khớp với cái bộ truyền động ở bên trên nữa. Nhìn qua thì cũng hơi có màu xỉn xỉn rồi. Mình để tháo mạch ra xem nào. Mùi khá là khét nha các bạn này. Này nó có cái giắc cắm này, bao giờ nó có cái điểm ở đây là mình bóp kìm nó đúng cái chỗ thì mình rút rất là dễ nhé. Rút tay nhiều khi căng tay thì nó mới ra. Này mình rút ra, đây ở trên này nó có cái mạch rắc ở trên mạch này, tháo cái này ra. Một cái rắc khiển, một cái rắc lên trên cái công tắc từ thì phải, mình nhớ không nhầm thì phải. Cái này thực chất thì nó đơn giản thôi mà. Lỗ tụ rồi các bạn này. Vậy khả năng là con motor này cũng khả năng là vẫn còn sống nhé các bạn nhé. Các bạn muốn nó sống hay chết thì các bạn có thể cấp nguồn trực tiếp vào nha. Đây một dây xanh này, một dây xanh nữa này. Nhiều khi thì mình phải check xem mà cái motor nó còn sống không, để mình còn nựa, mình còn sửa mạch. Chứ mình hùng hục mà mới đi sửa mạch sau nó cháy cái motor, mình không có motor thay, hoặc là cái quấn cái motor này mình không làm mà mình phải chuyển qua thợ khác thì cái chi phí nó cao quá, người dùng người ta không chấp nhận được nha. Cái này thì sửa, cái này mua mới thì mình nhớ thì chỉ có mấy trăm ngàn đây. Cháy khét quá các bạn ạ. Mình sẽ cấp nguồn vào nhá. Mình test motor nhá. Nó chạy được thì mình sửa, mà không chạy được thì mình bỏ luôn, không mất thời gian cho nó. Thế đi hì hục sửa cái nguồn cũng không giải quyết được cái vấn đề gì đâu các bạn. Nguồn này thì nguồn 5V thì mình nhớ không nhầm thì 5V, mình câu cái nguồn 5V mà xong. Cách giải quyết nhanh nhất đấy các bạn ạ. Muốn an toàn thì mình quấn cái này thêm 1-2 lớp vào. Nhớ trong quá trình mình xử lý, mình lỡ có chạm tay vào nó giật, nó không bị giật nhá. Mình phải đảm bảo cái an toàn của mình lên đầu tiên đấy. An toàn của mình là còn ảnh hưởng đến rất nhiều người.
chứ mình sửa được cái này thì mình cũng chỉ được một chút thôi, có khi còn chả được bữa sáng ấy, nên là mình cứ phải cẩn thận, không làm màu được đâu các bạn ạ. Đây mình đeo găng tay để mình tóm cái phần này nhá, bật này, đấy các bạn nhìn, vậy là phần motor chạy bình thường nhá. Tạm thời rút điện ra này, để tránh nhiều khi cái automat này nó bị giò nha các bạn nhé, mình đã từng bị giật rồi đấy. Cái này nó bẩn vào này, không rõ là sao nó lại bị bẩn vào này. Phần mạch này các bạn không biết sửa nhá, thì các bạn lai một cái nguồn 5V là được. Cái này lò tụ 4,7 UF 400V này, không rõ là nó do nguồn hay là do con IC này có vấn đề rồi. Trước tiên mình cứ nhổ con này ra đã nhá. Con IC này để mình check xem nó là IC gì này. Nhiều con IC cái thân mặt nó xóa số đấy các bạn ạ. Sửa cho đồ, riêng cái đồ tàu này nhiều khi nó không có số má gì đâu, nên là nhiều khi mình độ còn nhanh hơn là mình dò mạch xử lý. Mà muốn độ thì các bạn lại phải kiếm cái nguồn 5V nhé, 5V là đủ để nó sống nhé. N04 KCX. Không rõ là zoom này các bạn có nhìn thấy không, nhưng mà hơi khó nhìn thì các bạn. Outlet mà hơi khó nhìn. Con này mà mọi người không biết nhé, thì like cái nguồn 5V vào đây, câu với nguồn 5V và cái con chân tụ 16V 470 UF này là mình giải quyết được vấn đề nhá. Nhiều cái mình phải nhìn xem không gian của cái này có độ được không nhá, không gian mình có chứa được không nhá, nhét vừa cái nguồn không. Đây cái này nguồn mình để ở đâu, một cái nguồn này mình ban đầu nó tính là để ở đâu, và cái nguồn là mình sau khi độ mình để ở đâu, là mình giải quyết được cái bài toán nhé. Đây là cái dơ le nhiệt này các bạn này, đây là dơ le nhiệt màu trắng này, khi nó có sự cố là nó sẽ ngắt nguồn đấy, sự cố về nhiệt nhé. Đây mình đo xem là nó có bị làm sao không, ảnh hưởng gì không, vẫn thông nhá. Cái này 230 độ này, chết con này là nó phải có vấn đề lắm thì nó mới chết nhá. Bên này cũng có một con này, hai bên hai con nhá, tiện thì mình đo kiểm tra luôn, cũng không mất bao nhiêu thời gian cả. Còn bên giữa này là cái cảm biến này, cảm biến này. Đấy, các bạn nhìn được cái chôn ốc này là cảm biến nhé. $6A mình xem cái cầu chì này có đứt không, không đứt nhá. Cầu chì này vào cấp cho nguồn con tụ này,
Con tụ này có thể nó nổ, nó hỏng do hỏng tụ hay là nó hỏng thôi nhá. Mình check từ bên ngoài vào xem, từ AC này qua mỗi một con diode thôi. Một bên 611 này, một bên không lên này. Nếu may mắn thì IC này không bị vấn đề gì nhé các bạn nhé. Đây mình sẽ thay tụ này. Tụ này là 4,7 UF 400V. Mình thay cái tụ lớn hơn nhé, để nó tránh tình trạng nó khô nhé. Mình thay tụ 10 UF này, 450V này. Các bạn thay tụ to hơn để tránh cái tình trạng nó bị khô nhé. Tại sao mà khi chạy nó có tải ấy, nguồn nó bị sụt, nó có áp mà khi đó nó không chịu được ấy, nguồn nó không đủ nuôi cho tải ấy, nó sinh ra chết đấy các bạn ạ. Mình vệ sinh sạch sẽ đi. Nhiều khi cái chân này nó dẫn này, mình đang ở trên mạch này thấy nó có vết cháy này. Cái này thực ra sửa nó cũng đơn giản mà. Các bạn hỏng nguồn thì không có IC thì mình cứ độ cho nhanh. Vì cái này có không gian 5V này, mạch 5V mình có thể để bên góc này, dán keo vào, làm sao cho nó hợp lý nhất là được. Còn sợ nhất là sửa những cái đồ mà không gian không có, mà mình muốn độ nguồn mà mình để mà không có không gian nhé. Tụ này các bạn thay cái tụ nó vừa phải, không dài quá nhé. Dài quá nó chạm bên ngoài ấy. Cái này thì mình thay lên thì chưa chắc đã được nhé. Lỗ tụ này thì nhiều khi nó có nhiều vấn đề lắm, nhưng mà mình cứ thay đã. Cắm cái bóng chống chập đã. Nó lỗ IC thì mình tính phương án độ sau. Cái gì dễ thì mình làm. Cái đơn giản nhất, cái nguyên tắc cơ bản nhất là cứ dễ mà làm đã. Các bạn đi thi thế thôi, mình cứ làm mà lấy 8 9 thôi, còn có thời gian thì mình kiếm 9 10 sau. Cứ đi hùng hục các bạn nghĩ mình giỏi, hùng hục đi làm cái điểm cao mà sau mình có giải quyết được cái vấn đề gì không? Sao lại mất quá nhiều thời gian rồi. Vậy là thay xong tụ nhá. Thay xong tụ thì mình sẽ cấp nguồn vào. Cấp nguồn vào xem có vấn đề gì không nhá. Tháo này ra thôi. Nguồn mình đã nối vào nhá. Đây các bạn nhìn thấy cái tụ 16V nào. Đây 16V 470 UF này. Là cái tụ 5V đấy. Mình đo đây có 5V là khả năng khiển sẽ lên nhá. Và mình muốn độ cái này, độ nguồn 5V vào. 5V giống mình lấy ví dụ cái sạc điện thoại, mình câu 5V vào đây. Câu AC vào cái cục sạc đấy thì mình câu vào đây là mình có thể sửa cái này nhá. Cái này thì mình sẽ đo này. Đo xem nó có 5V không nhá. Cái này, chỗ này nó hơi, để mình để cái này nằm xuống ấy, đo cho dễ. Này đồng hồ đây nhá. Đây để bên này cho dễ nhìn. Bật nguồn lên này. Đo này các bạn nhìn này. Đấy, 5,08V đấy. Phải có 5V đấy. Cấp nguồn này. Cắm vào khiển này.
Thì các mức nguồn ok mình hãy cắm nhé. Đó, nó còn một chút điện lưu là nó lên đấy. Các bạn nhìn này. Đó, báo E1 để E1 mình chưa đóng cái công tắc từ đấy. Này nó có cái mạch công tắc từ đây này. Đây cái mạch có cái mạch công tắc từ đây này. Mạch này nó cắm vào cái rắc này. Nó sẽ đấu báo cho cái là mình đã đóng lắp rồi nhá. Đây nó có chữ hen đấy, trên mạch nó có chữ hen đấy. Đây mình cắm vào này. Cắm vào cho các bạn xem thực tế này. Con này pan là rất là nhẹ nhàng nhé. Con này mình gặp sửa hỏng pan rất là nặng, nhiều pan. Con thì cháy motor nhá, con thì cháy mạch. Đó. Vẫn báo E1 rồi. Mình chưa đóng lắp nhé các bạn nhé. Đây, đóng lắp là nhìn này. Đó, nhìn thấy dấu trừ à? Xoay này. Cái lắp ấy, mình xoay vào này. Để mình lắp hoàn thiện là mình sẽ chỉ cho các bạn thấy. Các bạn lên thay tụ to hơn nhé. Tụ to hơn thì cho nó cái mạch nguồn đầu ra nó sẽ ổn định hơn. Nhưng mà đừng to quá nhé. To quá nó lạp xả lâu là nó cũng không được ok đâu. Nó trong cái giới hạn nhất định này. Chứ mình to với thay cái tụ 47.000 mi vào thì nó cũng không hợp lý đâu. Mình đã lắp gần như hoàn thiện rồi nhé. Đây các bạn nhìn này. Phần này cắm vào đằng này để cái tác dụng là giữ cái mạch này nó không bị trôi lên nhé. Mình làm đến cái bước này là mình cũng khá phần trăm là ok đấy. Còn bây giờ chỉ có bước mình thử tải đây. Tải vào là mình sẽ test được nó chạy ok hay không. Khi có tải vào thì nhiều cái nó mới xảy ra lỗi nhé các bạn nhé. Mình bắt tạm mà để cho nó tránh cái tình trạng nó rung nó xô ra đây. Còn chân thì các bạn chưa cần đâu. Đó, mình cho chút nước vào đây. Mình cho chút nước để chống cháy nhé. Đậy lắp này. Đậy lắp cao su rồi. Nhớ đặt cái điểm này. Điểm này mình phải xoay vào đây nhé. Ở bên dưới này. Các bạn nhìn này. Bên trong này có một cái thanh nam châm nhé. Nam châm nó sẽ đóng cái công tắc từ ở đây này. Mình sẽ cắm vào cho mọi người xem nhé. Cấp nguồn này. Đây các bạn nhìn dấu mũi tên này nhá. Khi mình xoay hoặc nhấc ra nhá. Xoay hoặc nhấc ra là sẽ báo M1 này. Mình quay này. Các bạn nhìn cái phần này này. Nó thẳng với cái này này. Nó sẽ hết báo lỗi nhá. Chọn này, nấu sữa hạt này. Nấu nước này. Để khoảng 1-2 giây là xác nhận đấy. Nấu nó xác nhận là nó sẽ sáng bóng này. Mình cắm trực tiếp là nó sẽ ăn dòng nha. Một là ăn dòng, hai là hỏng là chập lỗ đấy. Đây mình chọn nấu nước này. Để 1-2 giây là cho nó đóng cái con chi ác vào nha. Cấp nguồn này. Các bạn nhìn này. Ăn dòng này. 600W này. Tắt đi nha. Giữ vài giây để xóa nhé. Mình chọn sinh tố đi.
Sinh tố thì để quay motor nhé các bạn nhé. Chọn sinh tố này, để vài giây này. Đấy, các bạn nhìn nghe tiếng motor quay không? Nó đã quay các bạn nhé. Đây chứ. Mình mở lắp này. Đấy, mở lắp ra là nó sẽ ngắt mạch nha. Nó báo E1 này. Mình có thể lấy nam châm mình thử ở đây, nhưng mà mình đang có nước ở đây rồi. Khi mà để xay không mà có nước nó bắn ra ngoài nhá, mình sẽ đổ nước để mình thử cho mọi người xem. Nước đã đổ ra nhá. Chọn sinh tố này. Mình phải khóa các bạn. Đây mình lấy cục nam châm nhá. Các bạn nhìn này. Hết E1 này. Chọn xay sinh tố này. Quay này. Các bạn nhìn này. Đấy, cái dao quay này. Bỏ cục nam châm ra nhá. Đó, bỏ cục nam châm ra thì là nó sẽ ngắt. Đấy, khi có sự cố cái lắp này nó bị bay ra nhá, hoặc là mình chưa đẩy lắp là máy nó sẽ không chạy nhá. Đẩy lắp vào là đã chạy. Đây là con này mình đã thay tụ, là mình test có tải là chạy ok nhé các bạn nhé. Đây là mình đã sửa xong cái máy này nhá. Máy làm sữa hạt, máy làm sữa đa năng đấy. Nói chung là cái này nó cũng rất là rẻ đây. Bệnh nó rất là nhẹ đây. Mình được hiểu được cái nguyên lý làm việc của nó thì mình sẽ sửa được. Rồi, video mình xin kết thúc tại đây nhé. Mọi người thấy video hữu ích hãy cho mình một like nhé, để video được đề xuất tới nhiều người hơn nữa, và nhiều người sẽ tiếp cận được video, có thể tự sửa được tại nhà nhé. Các bạn nhớ đăng ký kênh nhé, để đăng ký kênh và bật chuông thông báo để xem được những cái video mình sẽ ra tiếp theo nhé. Cảm ơn các bạn nhé.